món khoai ăn đi.
làm lắm cái này. Ngon lắm. Em mời các bạn cùng ăn với em nha. Tương ớt nè. Ở bên ngoài nó giòn do mình nó còn có độ mềm, ở ngoài nó giòn. Chế biến bằng rau củ quả mà người lớn và trẻ em rất là thích ăn, khảo để mình có thể chế biến nhiều món ngon ngon cho gia đình mình nha. Chay, mọi người ăn chiên, mọi người ăn healthy cũng có thể chế biến. Các video chế biến đó có đầy đủ trong kênh của em á.